Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Mùa Trung thu sắp tới. Tuần này, Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn thêm một cách tạo hình bánh Trung thu từ rau câu. Với phần nhân lava tan chảy, kết hợp cùng mùi thơm của lá dứa, sẽ tạo nên một hương vị bánh Trung thu rất là đặc biệt. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Để làm bánh Trung thu rau câu, không thể thiếu đó là rau câu. Mình sẽ lấy 1,2 lít nước cho vào son, thêm vào 18 g bột rau câu giòn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích ăn vừa giòn vừa dẻo thì mình sẽ sử dụng 12 g bột rau câu giòn và 5 g bột rau câu dẻo. Khuấy đều và để qua một bên. Bây giờ mình sẽ đi chuẩn bị phần nhân lava tan chảy. Hana sử dụng 2 lòng đỏ trứng gà, 100 ml nước cốt dừa, 70 g sữa đặc có đường. Mình sẽ đánh đều lên và để qua một bên. Tiếp theo, trong một cái son nhỏ, mình sẽ cho vào 100 g kem phô mai, 60 g kem sữa tươi whipping. Mình sẽ bắt lên bếp, nấu ở lửa vừa và nhỏ, khuấy đều cho tới khi kem phô mai tan chảy là được, không cần phải đun sôi. Sau khi phần kem tan chảy hoàn toàn thì mình cho hỗn hợp trứng vào khuấy đều. Tiếp tục nấu và khuấy ở lửa vừa và nhỏ cho tới khi hỗn hợp sệt lại là tắt bếp. Thời gian khuấy của Hana khoảng 10 phút. Cô bác, anh chị và các bạn đừng làm lâu quá, kẻo nhân đặc ăn không ngon. Phần kem này cô bác, anh chị và các bạn mình khuấy hơi sệt giống như của Hana là được. Đừng khuấy lỏng quá hoặc đặc quá, ăn sẽ không ngon. Mình sẽ để cho kem nguội hoàn toàn. Sau khi nguội thì mình sẽ khuấy đều một lần nữa. Để tạo hình, cô bác, anh chị và các bạn mình có thể sử dụng bất cứ loại khuôn nào cũng được. Khuôn tròn này của Hana có đường kính khoảng 5 cm và chiều cao là 2,5 cm. Mình chỉ cho vào khoảng 1/2 khuôn. Sau đó bọc kín lại, cho vào tủ đông khoảng 2 tiếng hoặc cho tới khi đông cứng lại. Nếu không có khuôn thì mình sẽ sử dụng bất cứ hộp nào mình có. Lót màng bọc thực phẩm vào khuôn để một chút mình lấy ra cho dễ. Mình sẽ cho phần nhân này vào dàn đều. Độ dày khoảng 1,2 cm là được. Sau đó mình cũng bọc kín lại và cho vào tủ đông cho tới khi đông đặc lại hoàn toàn. Phần nhân này cô bác, anh chị và các bạn mình có thể làm trước một ngày, hoặc là mình làm buổi tối, mình cho vào tủ đông, sáng hôm sau mình lấy ra mình làm. Nếu mà mình sử dụng hộp chữ nhật để mình đựng nhân thì mình sẽ chia đều nhân ra. Kích thước của nhân cô bác, anh chị và các bạn canh theo khuôn bánh Trung thu của mình nha. Phần nhân kem này Hana làm gấp đôi công thức vỏ. Nếu cô bác, anh chị và các bạn chỉ làm một phần, mình có thể chia đôi ra. Hoặc nếu mình làm 2 phần giống như của Hana, thì mình chừa một phần lại, cất vào tủ đông. Khi nào mình muốn ăn thì có sẵn để làm, không cần phải mất thời gian chờ đợi. Phần nhân kem này mình giữ trong tủ đông, khi nào làm mình mới lấy ra. Sau khi mình đã chuẩn bị phần nhân kem tan chảy thì mình sẽ bắt đầu đi nấu rau câu. Trước khi nấu, cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ khuấy đều, sau đó đậy nắp lại nấu sôi. Thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn mình cũng nhớ khuấy để tránh bị khét ở đáy. Sau khi rau câu sôi và tan hoàn toàn thì mình sẽ hớt cho thật là sạch bọt. Nếu mà phần nhân mình làm trước thì phần rau câu này mình cũng nhớ ngâm ít nhất là khoảng nửa tiếng. Sau khi rau câu sôi và tan hoàn toàn, cho vào 150 g đường cát, 1 muỗng canh vani nước khuấy đều và nấu cho đường tan. Khi đường tan thì mình sẽ cho thêm vào 200 g nước cốt dừa, 100 g sữa đặc có đường. Mình khuấy đều lên và nấu cho sôi nhẹ trở lại. Phần rau câu trắng này cô bác, anh chị và các bạn nhớ đừng để sôi mạnh quá,
kẻo bị lợn cợm. Để làm phần nhân bên trong, Hana sử dụng 350g nước rau câu trắng, thêm vào 3 muỗng cà phê nước lá dứa khuấy đều. Phần nhân này mình sẽ pha màu lá dứa một lần và mình sẽ đổ được 7 khuôn bánh bên trong. Để tạo hình nhân, cô bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng bất kỳ chén nhỏ nào mình có, hoặc là khuôn đựng bánh lăng, miễn sao là đường kính của khuôn nhỏ hơn đường kính khuôn bánh trung thu là được. Cho một ít nước rau câu lá dứa vào khuôn. Bây giờ mình mới lấy phần kem trong tủ đông ra và cho lần lượt vào các khuôn. Kế tiếp phần rau câu cho ngập phần kem bên trong. Với khuôn bánh lăng thì cô bác, anh chị và các bạn mình chỉ làm khoảng nửa khuôn là được. Phần kem này rất là lạnh nên phần rau câu sau khi cho vào rất là nhanh đông lại. Mình chỉ cần để bên ngoài khoảng 5 phút là bánh đã đông đặc lại hoàn toàn. Cô bác, anh chị và các bạn không cần phải để trong tủ lạnh. Cô bác, anh chị và các bạn khi làm phần nhân này nhớ để ý, nó sẽ có một mặt dày và một mặt mỏng. Mặt mỏng mà lòi phần kem bên trong thì mình sẽ úp ngược xuống phần mặt bánh trung thu. Mình làm như vậy khi mình cắt bánh ra, nhân chải sẽ đẹp hơn. Để làm phần vỏ bánh, Hana sử dụng 500 nước rau câu trắng cho vào son, thêm vào 5 muỗng canh nước lá dứa khuấy đều. Vì Hana chỉ có một cái khuôn nên mình chỉ cần canh rau câu đổ đầy 4 khuôn nhỏ là được. Vì nếu mà mình nấu nhiều quá, phần nước lá dứa để lâu sẽ bị mất màu. Sau đó đun sôi nhẹ trở lại. Để tạo hoa văn trên bánh cho đẹp thì Hana sử dụng ống kim tiêm nhỏ. Mình sẽ bơm một ít rau câu trắng vào để tạo hình. Phần này cô bác, anh chị và các bạn mình có thể sử dụng một cái muỗng nhỏ, nhưng mà mình nhớ làm khéo để tránh bị tràn, nhìn không đẹp. Mình có thể xen kẽ các màu tùy theo ý thích. Sau khi tạo hình xong lớp mặt, để đổ lớp thứ hai tránh bị tách lớp. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ dùng tăm gạch nhẹ trên mặt bánh và đổ thêm một lớp rau câu mỏng phía trên, dày khoảng 0,3 cm. Mình sẽ để cho phần rau câu này thật là nguội. Phần lớp này mình sẽ đổ khác màu với phần lớp hoa văn ban đầu và để cho thật là nguội. Sau khi nguội thì mình cũng dùng tăm gạch nhẹ trên mặt bánh. Nếu mình không thêm một lớp rau câu nữa thì mình đặt nhân vào nhìn không có đẹp, bị lồi nhân ra ngoài. Nên Hana phủ thêm một lớp. Phần nhân cô bác, anh chị và các bạn trước khi cho vào khuôn, mình nhớ dùng khăn giấy lau nhẹ, vì phần này có kem nên có hơi ẩm ra ngoài. Và dùng tăm gạch nhẹ lên mặt nhân. Cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ đặt phần hở của kem xuống dưới mặt bánh trung thu nha. Mặt dày thì mình sẽ quay lên đáy bánh. Cho một ít nước rau câu nóng vào khuôn, đặt nhân vào chánh giữa và đổ rau câu vào đầy khuôn. Mình sẽ tiếp tục làm với hai khuôn còn lại. Sau đó để cho thật là nguội và cho vào tủ lạnh ít nhất khoảng 1 tiếng, hoặc cho tới khi rau câu đông đặc lại hoàn toàn.
Và đây là thành phẩm bánh rau câu trung thu nhân lava tan chảy của Hana sau khi để tủ lạnh khoảng 1 tiếng. Phần hoa văn, nếu mà mình chịu khó làm kỹ thì rất là đẹp và không có bị rớt ra ngoài. Công thức này Hana làm được khoảng 7 cái bánh trung thu rau câu. Để cho bánh luôn có màu sắc tươi đẹp thì cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ chịu khó pha màu giống như của Hana. Mình đừng pha một lần, đun tới đun lui, màu lá dứa sẽ bị tái không đẹp. Và đây là thành phẩm nhân kem bên trong của Hana sau khi cắt ra. Khi mình làm thì phần nhân này đông cứng lại, nhưng mà khi mình cho vào bánh, phần rau câu nóng làm cho kem tan chảy ra. Nếu cô bác, anh chị và các bạn mình khuấy nhân kem bên trong vừa sệt như Hana chỉ, thì phần kem này vừa ăn rất là ngon, không lỏng quá và cũng không đặc quá. Theo cảm nhận của Hana thì khi mà mình làm hai loại rau câu giòn dẻo kết hợp với nhau thì bánh nhìn sẽ mịn mượt và đẹp hơn. Với cách làm bánh trung thu nhân lava tan chảy này, cô bác, anh chị và các bạn sẽ có một món bánh trung thu rất là đặc biệt. Nhân kem thì mát lạnh, kết hợp cùng mùi lá dứa, vị giòn giòn dẻo dẻo của rau câu sẽ mang tới cho cô bác, anh chị và các bạn một hương vị thật là đặc biệt. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Mỗi tuần, Hana chia sẻ món ăn chay mặn vào thứ Ba trên kênh Món Ngon cùng Hana Phung và món xôi chè bánh rau câu vào thứ Sáu trên kênh Cooking with Hana Phung. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nha. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại tuần sau.